sample, and this will give you the number of the number of colonies that have grown. Okay? Nếu trong trường hợp mình cái mẫu ban đầu mình làm sao lại mình chỉ lấy có 1 gam đất thôi thì công thức này đó mình rồi đúng rồi. Và nếu như trường hợp mình lấy ít hơn nhiều hơn 1 gam thì mình sẽ chia cho cái số lượng chính xác mà mình lúc mình cân ở dưới đây. Rồi cuối cùng mình sẽ ra được là tổng số cái đơn vị hình thành tổng là. Okay. Now I wrote here CFU. Do you know what CFU means? CFU là gì? Colony forming unit. The idea why we call this colony forming unit in cells is that this is supposed to be what we're counting here. We think we're counting the number of cells in the original samples, but we're actually not doing that exactly, because our assumption is that when we plate here, the colonies, each colony will grow from one cell, which will divide and grow to form one colony. Okay? But in reality, it's not always the case. Sometimes it's not just one cell that starts to divide and grow and make a colony. Sometimes it's a clump of cells that stick together and will start to grow. So it's more than one. Okay? Sometimes you have 2 bacteria which start to grow, but they are very close one to the other, and they will form a mixed colony. So that's why we call this colony forming unit and not cells. Tại sao mình lại sử dụng cái đơn vị là đơn vị hình thành của mà không phải là đơn vị là tế bào? Tại vì nếu mình nghĩ là cái này mình đang đếm này là đi đếm số lượng tế bào trên đất là sai rồi. Tại vì mình giả sử cái lúc mình đếm gì mình giả sử là một cái khuẩn lạc thì nó bắt đầu từ một cái tế bào đơn, nhưng trong thực tế thì là nó không phải bắt đầu từ một tế bào đơn, nó phải là nhiều cái tế bào đơn nó dính chồng với nhau, xong cái quá trình phân chia nó tạo thành một khuẩn lạc. Okay. Now, why we don't for the nitrogen fixing bacteria, of course, then we don't have any quantification because we didn't do deletions. We just plated, put some grams of soil on the plates to see the development of diseases. Trong cái trường hợp của con Azotobacter thì mình không có định lượng được, tại vì mình không có làm cái pha loãng mà mình chỉ lấy cái đất và mình để ngẫu nhiên lên rồi mình để xem coi nó có mọc được hay không. Okay. The last point I want to make about this is that today the people who will come in group 2 will already look at the general medium from group 1 and count bacteria. We expect that there will already be colonies which will be apparent on this medium. Ngày hôm nay thì group 2 mình sẽ xem kết quả của cái nhóm 1 hôm qua mình làm. Mình hy vọng là trên cái đĩa thạch môi trường chung thì nó đã hình thành nên khuẩn lạc để cho mình nhìn rồi. On the other hand, colonies going on here, and the colonies that people will plate today of the actinomycete may take much longer to grow. So we hope that by next week we will be able to see them, but maybe they will be very, very tiny. Một cái vấn đề nữa là đối với con mà hôm nay mình sinh nuôi nó thì nó đang cần rất nhiều thời gian để nó sinh trưởng, nó phát triển, cho nên là mình chỉ tới tuần sau thì mình mới có thể nhìn thấy nó thôi. One last question: how do you think what do we have and what don't we have in the medium for the nitrogen fixing bacteria? Một câu hỏi cuối cùng là mọi người nghĩ là cái thành phần nào? How can we isolate them? Cái thành phần nào có và thành phần không có? Nitrogen fixing bacteria without having other bacteria growing? Cái thành phần nào có và thành phần nào không có trong cái môi trường nuôi con vi khuẩn cố định nitơ này. Làm sao để mình phân lập được cái con cố định nitơ? Sử dụng cái mẹo nào? Any idea? How to make a medium that will enable nitrogen fixing bacteria to grow, but not other bacteria? Mình chuẩn bị cái môi trường thuận tiện cho cái con cố định nitơ phát triển mà không phải là những con vi khuẩn khác bằng cách nào? Em gợi ý mọi người là con này nó sẽ cố định nitơ tự do từ không khí. In the medium? Yeah. But if you put ammonium in the medium, em gợi ý là con này đang cố định nitơ tự do từ không khí mà những con khác bacteria that fix nitrogen have những con khác nó cần phải có nitơ cung cấp nó sống được. We have to remove the nitrogen source in that medium.
Oh, we have to remove the nitrogen source from this medium. Là mình phải bỏ cái nguồn nitơ trong cái medium này ra. Tại con này nó khả năng. If you want to isolate bacteria that can take nitrogen from the air, okay, and can turn it into nitrogen for their own body, but you don't want all the others to grow. You have to give an advantage to these bacteria, right? So you have to think, what can this bacteria do that the other bacteria cannot do? And use that in order to make up your medium. So in this medium, if you want to isolate bacteria that grow on air, on nitrogen from the air, you don't give any fixed nitrogen, no ammonium, no nitrate, no amino acid, nothing like this. They will, only the ones who are able to take the nitrogen from the air will be able to grow, not the other ones. Thì cái con của mình nó có khả năng là lấy cái nitơ từ trong không khí để sinh trưởng. Mà những con khác nó không có khả năng đó, là mình phải tận dụng cái khả năng mà con này có thể làm so với những con khác để mình chuẩn bị cái môi trường. Như vậy là mình sẽ loại bỏ cái nguồn nitơ đi á, thì chỉ có con nào nó có khả năng lấy nitơ trong không khí nó phát triển thôi, còn trong những con khác thì nó sẽ chết. It's exactly the same line of thought of taking the physiological advantage, for instance, of Bacillus or Actinomyces or Clostridium to be heat resistant, so you kill all the other ones and you give these ones the facility to grow. Nó cũng giống như trong trường hợp con xà khuẩn là có khả năng sinh bào tử đó, có khả năng chịu nhiệt đó, thì đun nóng mới lên để mình loại những con còn lại. Okay. Any question? Rồi có thắc mắc gì không ạ? Okay. Well, there's a second part of the lab on antabiosis, but there's no need to speak about it now. If maybe you want to say a few things about the. Okay. So what time is it? 9. Okay, so we can stop here. Yeah, we can go to the lab. Okay, so we can go to the lab. Giờ mình nhấn vào phòng đó. Yes. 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 About the nitrogen medium. Yes. So how in the first one, how can we isolate nitrogen mixing material? Because you put in the medium, you put in minerals and sugar. The ones who cannot fix the nitrogen, only the ones who fix nitrogen. Tính ra là cái số lượng mà colony trên một cái unit, tức là một cái đơn vị, đúng không? Nhưng mà khi mà mình tính như vậy, ví dụ em nhìn trên một cái đĩa, thì ví dụ như em nhìn trên một cái đĩa, thì ví dụ khi mà em lấy 2 đĩa, cái đĩa này là 10 colony, cái đĩa kia là 15 colony, nó mới cộng trung bình này. Nhưng mà mỗi đĩa mình đều cộng như vậy, hay là cộng lại, ví dụ như là 10 cộng với 15 đơn vị nhân với con số đó chia cho đặc lượng, đúng không? Something that you can see, separated. Tại vì nó là chúng ta là một lại. Hay là lại là đầu tiên là ít mình sẽ tính cái trung bình đó. Yeah, it's up to you. It's about as long as they are enough. Tức là cái con số đó là cái trung bình của những cái colony từ những cái khác. Ví dụ mình có 5 đĩa đi, cộng lại là được 100 đi, xong rồi chia 5 ra thì nó là 20 lấy đó nhân với 10 mũ 4 nhân với 10, đúng không? They will form, very ordered, nice, clean colonies, right? So it will be easy. It will be small, and if you have 300, you can isolate something more like this, sticky enough, maybe 50 colonies that you can harvest because they grow fast and they make a lot of slime, and it's difficult. So it depends what you have. Okay, so we go away.
gì hôm qua đúng không? Mình thấy cái máy đôi trong nó có một sạc không sao mà nó không vô. Ủa sao kỳ vậy? Bữa nay kỳ. Máy của Trang cũng không vô. ở nhà ta đem về á, cái ta đưa mấy cục sạc nó không có lồi giống như vậy. Máy của Trang cũng không vô điện. Sao thầy không tắt máy kìa? Chọn máy thầy. Dọc vô đó cho biết đầu á. Không toàn là thống kê của ổng không sống. Được không? Coi cắm như Trời ơi, vậy. đơn giản như thế này không hiểu mà dài. Cái gì? Vô đây tôi. Được rồi nè, con này được nè. Nếu được một người vậy đó thì tiếp tục đừng siêng tăng của học không tốt đó. Siêng năng quá bị nói đầu. Đúng rồi, thầy đâu có công Thì nếu mỗi lần thầy suy nghĩ thì Cứ lôi cái nói đầu này ra nói rồi. sao của chị nó không lên được hay sao Giang học tắt cái này vậy? mới bảo Ủa Giang ơi, xong chưa? Không có. Vô điện rồi đó. Không, tại vì họ thấy gì này trong đây có máy của Dell với thêm máy của cái hàng đó nữa đó, cho nên là nghĩ là lộn cái adapter thôi.